Vâng hả? Đây, tôi đưa Nhi đi đánh răng nhé. Đấy thì chắc đi ăn sáng và đi học nhé. Xong chưa Nhi? Nhi sẽ nghỉ đi. Cô rửa mặt cho Nhi nhá. Nhi sẽ thay đồng phục mới để đi học nhá. Đưa đây cho cô để cô rửa này. Cô để cô rửa này. Đấy, mình sẽ rửa mặt nhá. Con ngủ có ngon không? Hả? Ra cái mắt con. Nào rửa tay nào. Để cô lấy nước không? Con rửa tay vào đây. Con sắn tay áo lên. Rửa tay vào đây. Cô rửa cho Nhi nhá. Để cô rửa tóc thôi. Đây cho cô rửa đầu nhá. Con ngồi bên kia. Đó. Rửa đầu giúp Nhi nhá. Rửa tóc giúp Nhi nhá. Con đã làm quen được nhiều bạn mới chưa con? Có rồi hả? Cô sẽ cùng mình đi học nữa hả? Đúng không? Con có được nghỉ trưa không? Có hả? Ăn cơm xong là đi nghỉ trưa hả? Cô buộc đi này. Con quay thân lên này đi. Đó. Sắp xong rồi đây.
cô phát triển đó. Vậy cô nhá. Chà. Rồi. Được rồi. Lên đây. Rồi, chúng ta đi thôi. Mình có bún gì đấy ạ? Con gà không? Hai bát bún gà ấy. Tôi làm hai bát bún gà. Rồi, ra đây một. Anh đi mua về TV nhiều hơn, anh không quên là mình ăn được chuối mà. Nó đói không? Đó. Sáng xong rồi mình đi học nhé. Sáng nay em tự sáng.
sau thì con về con nhá. Ăn nhiều nha. Con nhỏ hơn nhá. Đây rồi, tôi cắt cho mấy miếng thịt nhá. Mắt. Đấy mình con thịt. Đây là chúng gấp lại nhé. Tên người Nhi ăn bữa sáng nhá. Ngon quá Nhi nhỉ. Đưa ra ngoài này con. Cố gắng lên con nhá, cố gắng ăn chút bát để đi học nhé. Ăn lên được rồi. Ăn từ từ thôi nhá. Ngon quá, có tay Nhi nào. Đây cũng xong rồi. Hôm nay Nhi ăn giỏi lắm đấy. Đấy. Che mắt mất rồi.
Cô đi thôi nào. Bye bye nhé. Chúc con đi học vui vẻ. Năm sáu mở chân xoay gối. Xoay ngược lại. Xoay hông. Nhưng hai cánh tay với lấy ông mặt, hai bàn tay chạm vai giờ đây lắng mắt cái hồng. Chân mê nặng thật cao, bước đều theo các nhịp nhàng, đôi tay xanh buốt thẳm từng cột to nhanh nào. Các bé làm nhanh hơn nữa nha. Nhưng hai cánh tay với lấy ông mặt trời, hai bàn tay chạm vai giờ đây lắng mắt cái hồng. Chân mê nặng thật cao, bước đều theo các nhịp nhàng, Cảm ơn anh hôm nay đã đưa hai tôi đi học. Đỡ phải đi bộ. À, Diệp này. Vâng. Em có muốn học lái xe máy không? Anh sẽ dạy em học lái xe máy rồi em mua cho một con xe. Em đi lại cũng sẽ tiện hơn. Không biết lái đâu ạ. Nhưng mà em chịu học có. Anh là người để em học được. Em muốn này cho mát này. Thực ra trước giờ anh dậy cũng khá là muộn. Chắc phải tầm 7:30, 8 giờ như dậy. Nhưng từ khi có bé Nhi, anh đã phải dậy từ lúc 6 giờ. Em cũng thế. Thì bình thường hai cô cháu có phải đi bộ rất là xa để mình đến trường học ấy. Thì cũng phải dậy sớm, tranh thủ còn đi ăn sáng nữa. À, hay là anh mua cho em một chiếc xe máy. Anh dạy em học lái xe. Rồi để em tiện đường đưa Nhi đi học. Em thấy thế nào? Em tính thì em biết xe đạp thì em biết đi rồi, còn xe máy thì em nghĩ là hơi khó ạ. Anh có thể dạy cho em. Nhưng mà sắp ra trang trại mới rồi mà, cũng gần thôi. Nhưng mà có một cái là nếu mà muốn lái xe máy em phải có bằng lái. Muốn có bằng lái thì em phải học để có bằng thì em mới được phép điều khiển. Như thế thì mất khá nhiều thời gian ạ. Vì còn mất thời gian đi học,
với cả tập nữa. Nếu như thế thì chắc là mình sẽ đạt đi cũng được. Để em tính ra. Tại vì em cũng không muốn lãng phí thời gian ấy. Em muốn dành ra những thời gian mà đưa Nhi đi học và dạy Nhi học tập thì em cũng muốn tranh thủ để kiếm thêm thu nhập nữa. Có lẽ anh sẽ phải đi về rồi. Lát nữa chiều thì em không cần phải đi đón Nhi đâu. Anh sẽ đón Nhi về đây. Thế thì nếu lát nữa em cũng đi làm ấy thì anh đón Nhi giúp em đi làm về thì em sẽ nấu cơm. Anh nhớ rằng Nhi về thì chúng ta sẽ ăn cơm ấy. Anh đi về đi, tại vì anh phải làm cái hợp đồng để ký mua bán nữa. Em đi Em làm ở lại nhé. Vâng. Lát nữa anh sẽ đón Nhi.
Con trai đang làm gì đấy? Cho mẹ. Con uống nước này. Con làm cái gì đấy? Không cầm cái này. Con đang soạn nốt cái hợp đồng để đi mua bán bưởi mà. Hiện tại thì cũng 2025 mất rồi, 2020 đấy. Thì cũng không phải giống ngày xưa nữa. Bây giờ mình cũng nên làm hợp đồng nó rõ ràng hơn để tránh trường hợp là các bên mua bán có ý đồ gì đấy. Đúng rồi. Thì con cứ làm cho nó rõ ràng hợp đồng mua bán cho nó thuận tiện đi. Vâng. Đây con làm rất là rõ ràng đây. Ừ. Hôm nay mẹ không đi làm gì ạ? Có lát nữa mẹ đi. À, Nhưng mà con bán bưởi da xanh hay là bưởi gì? dạ. Các loại mẹ ạ. Các loại. Vâng. Con sửa lại cái này. Đây. Ừ. Chỉ cần đi ra xanh thôi, bưởi thôi. Các loại bưởi. Vâng, các loại. Hôm trước con với em Hồng cũng đi xem qua một cái vườn cũng khá đẹp. Bên cạnh đấy là cũng có thêm nhiều vườn ở bên Trường Hóa với dưới Xuân Vân nữa. Nên bọn con đang soạn hợp đồng để khi mua bán thì sẽ mua bán qua hợp đồng luôn cho chắc chắn. Đúng không? Vâng. Ừ. Thế thì con cứ làm như thế nhé. Dạ. Cho nó rõ ràng và xong là đến nhà người ta mua xong rồi mình phải làm hợp đồng cho nó rõ ràng. Vâng. Thì mua bán nó mới dễ. Chắc chắn rồi mẹ ạ. Ừ. Rồi con cứ làm thế nhé. Dạ vâng. Thôi con cứ làm đi nhá. Để mẹ đi ra và để làm rèm Dạ một vâng. chút xong là mẹ đi làm. Dạ. Ừ.
Hùng à? Em đây. Anh bảo này em đang ở đâu đấy? Em đang có một chút công việc nên là em đang đi đang trên đường đi anh ạ. Thế thì lát em về thì em check cái hợp đồng đi nhá. Anh gửi cái hợp đồng sang cho em rồi đấy. Ok anh nhé. Em xem thử xem cái hợp đồng đấy có hợp lý không. Nếu chưa được ấy, cần chỉnh sửa gì thì cứ báo thêm cho anh nhé. Vâng. Anh bảo này, với lại nếu mà được ấy thì em giúp anh đi in cái hợp đồng đấy luôn. In cho anh khoảng tầm 20 bản đi, tại vì là chắc cũng phải cần tầm đấy. Ok anh. Rồi, thế em làm việc đi nhé. Ok anh, em đi đây nhé. Rồi. Vâng. Rất là mát đấy.
còn là chương trình mới. Con đang tính đi làm này. Đi làm. Thế con có vội đi làm không? Mẹ có chuyện này muốn nói với con một chuyện. Dạ. Con cũng không vội với mẹ. Yeah. Mà có chuyện gì thế ạ? Chả là bố con ấy vừa mới nhắn tin cho mẹ là muốn mẹ sang nước ngoài để thay ông ấy giải quyết công việc ở bên đấy. Thì để ông sang về Việt Nam, ông về vấn đề của con là Diệp, giải quyết vấn đề của con là Diệp. Tức là bố muốn là mẹ sẽ quay trở lại nước ngoài à? Đúng rồi. Sao tự dưng lại như vậy? Chả biết được, nhưng mà bố con bảo là mẹ sang bên nước ngoài để thay ông ấy, để quản lý cho ông đấy. Ông ấy về Việt Nam để về vấn đề về chuyện của con là gì.
viên tí rồi. Nhớ giữa chén đấy.
giờ 9 rồi đấy. Thời tiết nóng rồi đấy. Cho là mình hãy thế thôi, để lần sau có việc thì mình sẽ lên hái tiếp. Công nhận dưa này năng suất thật đấy, quả to mà ăn còn ngọt nữa chứ. Hy vọng là hôm nay sẽ bán được hàng. Con thấy cái việc đấy cũng đâu có đến nỗi gì đâu. Với lại con với Diệp cũng bình thường mà. Ngày trước chả phải bố đã đồng ý cho con đến với Diệp thì sao? Đúng rồi, nhưng mà mẹ cũng nói như thế. Nhưng mà ý của bố là bố không muốn nhận đứa bé để nuôi. Nhưng mà mẹ thì cũng nói rồi, bảo là không sao cả. Bởi vì là con bé thì không có lương nương tựa thì Diệp đón về nuôi cũng là cái tốt. Nhưng mà ông không nghe. Thì ý con như nào thì con phải điện nói cho bố biết. Vâng. Con cũng đã tranh luận với ông ấy rồi. Không phải đến bây giờ con mới nghe được cái câu chuyện từ mẹ mà con đã nói chuyện với bố thẳng thắn với nhau rồi. Con biết là bố không chấp nhận được cái việc mà Diệp có con riêng trên giấy tờ. Mặc dù thực tế thì cả con và Diệp đều chấp nhận nuôi bé Nhi, nhưng ông không chấp nhận được điều đấy.
con cũng đã nói chuyện rồi, nhưng con nghĩ cái thứ nhất là mẹ cũng không muốn ở nước ngoài, mẹ cũng muốn về Việt Nam rồi, Đúng rồi. và mẹ đã xác định ở Việt Nam, nên theo con nghĩ mẹ không nên sang bên đấy nữa. Cái thứ hai nữa, nếu mà công việc ở bên nước ngoài có khó khăn hay là cần sự giúp đỡ của mẹ thì mẹ sang đó cũng được. Nói chung là con không biết nói như nào nữa, nhưng mà nếu mà bố nhất quyết phản đối việc này thì con sẽ không đồng ý đâu. Theo mẹ thì mẹ cũng theo như ý của con. Nếu mà nhất quyết ông không đồng ý cho con với Diệp nhận bé Nhi để nuôi, và ông nhất quyết đòi mẹ sang bên nước ngoài để theo ông, để ông về, thì mẹ cũng không đồng ý. Mẹ nhất quyết. Nhưng mà cái vấn đề là tại sao bố lại muốn về Việt Nam? Theo như mẹ nghĩ là ông ấy muốn về Việt Nam để ngăn cản con với Diệp. Chắc ông ấy đã quên rằng Diệp là người đã cứu ông ấy một mạng. Con biết bố là một người rất nghiêm khắc, có luật lệ và có trật tự đàng hoàng. Hay nói một cách khác là hơi cổ hủ một chút. Chính vì như vậy nên hết lần này đến lần khác ông ấy luôn ngăn cấm con và Diệp. Nhưng chắc ông ấy quên mất rằng Diệp là người đã giúp đỡ và cứu ông ấy một lần. Thế mẹ có định sang bên nước ngoài tiếp không ạ? Hay là mẹ muốn ở Việt Nam lâu dài? Thực ra là mẹ không muốn sang nước ngoài nữa, bởi vì là mẹ muốn ở Việt Nam là mẹ muốn là con lập gia đình. Mẹ rất là yêu thương con. Mẹ cũng không muốn là gia đình mình xảy ra chiến tranh nữa, bởi vì là bố đã ngăn cản con một lần rồi. Thì bây giờ mẹ nói ra như thế thì ý của con như thế nào thì con nói cho mẹ biết, để mẹ sẽ giúp đỡ con nói chuyện với bố. Ông ấy muốn mẹ sang bên nước ngoài thì mẹ sẵn sàng mẹ sang, nhưng mà mẹ sang về vấn đề là ông về nhà sang Việt Nam mà ông ngăn cản con, để ngăn cấm con với Diệp ấy, thì mẹ không đồng ý. Thực ra con nghĩ bây giờ còn là thời đại nào rồi làm gì còn cái chuyện mà cấm cản như thế nữa. Chắc bố lại nhắn tin đúng không mẹ? Đúng rồi. Bố nhắn gì đấy mẹ? Bố nhắn là bà xem giải quyết như thế nào. Được, xem nào. Thật sự là mẹ rất lo cho con. Con cũng không hiểu một con người có bố như nào. Lúc đầu rõ ràng là mình, đến bây giờ ông lại như thế. Với lại việc chúng ta nhận một người con nuôi nó là việc tốt mà. Đúng rồi, theo như mẹ thì cái việc đấy cũng là việc tốt, không có sao đâu, không ảnh hưởng gì cả. Chắc ông ấy sợ mang tiếng. Ông ấy sợ những người bạn của ông ấy nói với ông ấy rằng là con trai của ông ấy đã lấy một người mẹ đơn thân. Có lẽ là vì vậy đấy. Chắc chắn là vì như thế luôn. Tại vì bố rất là một người sống rất là danh dự. Ông ấy luôn muốn con trai của ông phải trở thành một người rất tài giỏi, rất chín chắn và trưởng thành, thành đạt.
Ông ấy muốn khi bước ra ngoài ai cũng phải chào ông ấy. Ông ấy muốn con trai của ông ấy phải sống rất chuẩn mực, phải lấy một người phụ nữ có tài, xinh đẹp, thông minh giỏi giang. Cho nên có lẽ vì vậy ông ấy mới không chấp nhận khi mà Diệp phải mang 2 tiếng mẹ đơn thân. Nhưng đó cũng chỉ là trên giấy tờ thôi. Thực tế cả con, cả mẹ và cả Diệp đều rất là thích bé Nhi và đều sẵn sàng chăm sóc cô ấy. Con cũng không biết nói như nào nữa. Thôi không chạy, không sao đâu. Mẹ sẽ ủng hộ con. Tạm thời chúng ta cứ bỏ qua chuyện này sang một bên đã. Con cũng phải đi giải quyết công việc nữa. Thì con cứ đi giải quyết công việc đi. Có gì thì mẹ sẽ nói chuyện sau với con. Con chào mẹ. Thì con đi làm. Con đi làm. Con đi. Chú mua dưa đi ạ. Đâu cho quả nào đều đẹp cho nó quả nào. Có tiền nào? Cái này ngọt á. Em mua thương ngon nó đẹp. Tầm mình mua bán đi nhé. Thì tầm này còn này không luôn là.
Có rồi. Hôm qua mua cho mấy cân đi. Con này cái một này trước đây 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 là giá sâu ra. À đây dâu da bên này cơ.
rồi đấy. Ủa anh đây. Thu hoạch. Em đi thu hoạch gì đấy? May quá, gặp em ở đây. Lên xe đi. Anh cũng vừa mới đi Hôm nay em đi thu hoạch gì đấy? Em đi thu hoạch dưa ạ. À, dưa. Vâng. Giờ này cũng khá là muộn rồi đấy. Em đi thu hoạch xa thế cơ à? Em tranh thủ đi nhưng mà ở hơi xa một chút nên là về hơi muộn. Đang tính là về cũng đi đón bé Nhi luôn ạ. Hiện tại cũng chưa đến giờ. Chắc đâu đó còn phải khoảng tiếng, hơn tiếng nữa. Vâng. Tiếng rưỡi nữa. Chúng ta lên trên kia ngồi nói chuyện cùng nhau một lát nhỉ? Vâng ạ. Chắc là mình ngồi đây đi, cho đỡ nắng. Đây cũng được. Anh với Hùng cũng hay lên những cái chỗ trên đường này để ngồi. Mà anh có chuyện gì thế ạ? Em muốn nước đi. Em cảm ơn. Hôm nay em đi hái được nhiều dưa không? Cũng được ạ. Nhưng mà cũng tranh thủ bán hết rồi ạ. Từ lúc có bé Nhi ở bên cạnh, em cảm thấy như thế nào? Em vui lắm anh ạ. Em vui lắm anh ạ. Thật ra thì từ khi mà có Nhi ở bên cạnh ấy, em giống như có thêm một người bạn đồng hành mới. Con bé tuy rất là nhỏ tuổi nhưng mà rất là hiểu chuyện. Những lúc mà ở bên cạnh Nhi, em cảm thấy những áp lực trong cuộc sống đều biến tan. Hạnh phúc lắm ạ. Nói chung là cũng không có từ nào diễn tả được. Còn anh thì sao? Em thấy anh từ khi mà bé Nhi ở với em thấy anh cười nhiều hơn đấy. Phải công nhận một điều là từ lúc Nhi xuất hiện, anh cười nhiều hơn bình thường rất là nhiều. Bởi vì lúc nào anh cũng rất là vui. Và cái sự trong sáng của một đứa trẻ nó luôn khiến cho chúng ta cảm thấy hạnh phúc và quên đi hết mọi sự mệt mỏi hay là những cái sự vất vả trong cuộc sống. Vâng. Anh cũng rất thương bé Nhi. Vâng ạ. Bây giờ em coi Nhi giống như là một người con của mình vậy. Thì vốn dĩ bé Nhi là con của em mà. Bởi vì hiện tại trên giấy tờ em đã là mẹ của bé Nhi rồi. Thật sự khi mà mình nghe được những cái hoàn cảnh của em bé Nhi như thế thì em cảm thấy rất là thương bé Nhi nhiều lắm. Em chỉ hy vọng là mình có thể bù đắp được phần nào tổn thương của em bé Nhi thôi. Anh cũng mong vậy. Mà
Anh có chuyện gì à? À, cũng không có chuyện gì đâu. Chỉ là lâu quá anh chưa được ngồi với em trong một cái không gian như này. Nên là tiện thể chúng ta cũng đang đi cùng nhau thì mình sẽ ngồi đây để nói chuyện một lát thôi. Có chuyện gì anh không được giấu em đâu nhé. Có chuyện gì anh sẽ chia sẻ với em hết. Thực ra cũng có một chút chuyện, nhưng anh đã có câu trả lời rồi. Anh biết mình đã làm đúng. Và thực sự ở cái độ tuổi này anh cũng đã đủ chín chắn trong những cái quyết định của mình rồi. À mà đúng rồi, anh Vinh à, em cũng có một thắc mắc, một câu hỏi muốn hỏi anh. Em cứ hỏi đi. Em cũng thấy cũng khó xử ấy, tại vì là nếu như mà bố anh biết anh quen em mà thêm cả bé Nhi nữa, liệu chú ấy có đồng ý không? Anh nghĩ là ông ấy sẽ đồng ý thôi. Tại vì đây là một việc tốt mà. Việc chúng ta nhận nuôi một em bé, anh nghĩ đó là một việc tốt, chứ không phải là xấu. Ông ấy có thể rất là quy củ, rất là cứng rắn, và rất hay, có thể nói một cách khác là rất cổ hủ. Nhưng anh nghĩ ông ấy sẽ biết cái gì là đúng, cái gì là sai, điều gì là tốt và xấu. Cái việc này nó thực sự anh thấy nó là một việc tốt. Không có lý do gì mà ông đấy lại phải từ chối cả, và lại phải khó chịu với em hay là cái gì cả. Em cũng hy vọng là như thế. Chắc chắn. Mong là chú sẽ chấp nhận cho mình. À, Dạ. chết rồi, còn 1 tiếng nữa phải đón bé Nhi rồi. Thế mình về thôi. Chúng ta đi về rồi mình sẽ đi đón bé Nhi. Sau đó về Xong. chúng ta sẽ ăn tối luôn. Đúng rồi, đi thôi.